Đi ra một chút xem nào. Em định anh ấy cứ bảo em lùi. Cô lên đây đi. Anh kéo em nào. Anh không thấy Bảo đâu ở đây à? mà tự nhiên đi chui xuống dưới làm gì? Tháng này nhá cô nhá, phải lấy tiền lương của cô phải trả cho tôi đi. Mà cái anh công an đấy cũng là chồng cũ của cô thôi mà. Chắc mọi người thông đồng với nhau nói gì. Bây giờ em sai đến đâu thì xử đến đấy thôi chứ. Em còn thắc mắc cái gì nữa? Còn bảo là cho tôi hình phạt cao nhất cơ. Chắc là cô là người vui mừng lắm đấy nhỉ. Em còn bắt đầu ngụy biện rồi đấy. Cái cô Nhật này anh nuôi bảo vệ khiếp quá nhở. Hôm nay thì thời tiết tốt nên là em điều thêm 4 ô tô nữa đến để chở đất. Này thì chắc là cũng xong sớm thôi. Mà với khối lượng đất như này thì em nghĩ chắc phải hết hôm nay ngày mai nữa mới xong được. Cái này phải đào vào trong một chút nữa. Đất này đào ở trên xuống nó cũng khá là nhiều nên là chở hơi mất thời gian đấy. Đường này bé nên là phải xe này vào xe kia mới ra được. Một máy có thể đào nhưng mà máy này bận làm ở công trình bên kia rồi nên là đây chỉ có máy đào. Có thể ra có 2 máy thì xe đỡ phải chờ. Cái đào cái này kia là 5 mét được. Cao gần 20 mét. Nếu mà thời tiết đẹp như này với cả tiến độ công trình như này thì cũng sớm hoàn thành cho nhà thôi ạ. Em sợ gặp luôn không làm được. Cái cô giáo này là tốt rồi. Sáng giờ biết được bao nhiêu xe rồi, anh kia đi được bao nhiêu xe rồi. Cô Nhật này, tôi bực cô lắm rồi đấy nhá. Vì mấy quả bí của cô mà tôi mất hẳn mấy triệu. 4 triệu tiền chứ có phải ít đâu. Mà cái anh mùi này nữa, đã thế còn bênh cái cô Nhật trước mặt mình nữa chứ. Không nói hộ mình một câu. Đằng này còn bảo cái anh Hằng công an kia bảo là bao nhiêu tội lớn á, cho mà mình nhận hết. Nói đến cái ông Mùi mình cũng ghét thật đấy. Hai người này như tâm đầu ý hợp ấy. Hai người này là chơi xấu mình nhỉ. Việc thì không làm, suốt ngày bán mấy cái quả bí đấy có cái gì mà có tiền đâu. Không đến 100.000 mà bắt mình đền hẳn 4 triệu. Hay là ba người này chơi xấu mình nhỉ? Chắc ba người này ăn dơ rồi. Không làm gì đến 4 triệu tiền. Cùng lắm là viết một cái biên bản là được chứ gì. Một cái bản cam kết là được chứ gì. Còn bắt mình đền tiền hẳn 4 triệu nhục thật đấy. Bực hết cả mình. 4 triệu mà có phải ít đâu. Không phải giấy đâu.
Cái anh mù này suốt ngày bảo mình về đây khảo sát cái công trình này. Khảo sát bao nhiêu lần rồi, có thấy thi công đâu. Kiểu này chắc cố tình tách mình ra để cho hai người đi riêng thôi mà. Cho hai người hú hí với nhau thôi mà. Hôm qua mình mà không vì cái anh Mùi á, mà không nể mặt anh Mùi á, mình cũng phải chửi cho cô Nhật kia một trận mới được. Mà đằng này cái anh công an giải quyết cái vụ việc đấy thì cũng là chồng cũ của cái cô Nhật đấy. Có khả năng là mấy người này là bênh nhau thôi. Bực mình thật đấy. Đằng này để cho mình mất hẳn 4 triệu tiền. Nửa tháng lương của mình chứ. Đằng này mình còn đang kiếm tiền nuôi em gái đi học nữa. Thế mà để mình mất mấy triệu tiền như thế này thì làm gì bao giờ mới đủ tiền cho em gái đi học đây. Cứ nói phạt là phạt à. Mà cái công trình này ấy, cũng dài chứ. Cũng hẳn mấy cây số chứ. Mà lúc nào cũng bảo mình một mình về đây đo đường. Rồi là làm thế nào đo theo bản vẽ. Mà mình thì một mình thì làm kiểu gì đường. Cũng phải có hai người chứ, cùng góp ý chứ. Mấy hôm nữa mình mà đo sai chỗ nào này là trách tội mình à? Lại phạt tiền mình à? Cứ theo cái cô Nhật kia làm cái gì thế không biết. Mỗi một công trình đào đất ở kia thôi mà. Cứ một mình ở đấy cũng được. Đằng này hẳn hai người đấy. Cái này còn chưa hoàn thành, cái này còn chưa đào cái gì thì ra đây làm mới đúng chứ. Trời thì nắng nắng. Cái người này sao mà lâu thế nhở? Đi bảo đi xem cái công trình đào đất ở bên kia một lúc thôi mà hẳn 2 tiếng chưa thấy đến. Chả biết là làm cái gì. Ra kia dần dần người ta mới cuốc, người ta tự đào xe tự chở đi là được rồi. Còn đấy trông cái gì thế không biết. Bao nhiêu xe, bao nhiêu khối như thế nào người ta cắt ghi vào sổ chứ. Có cần đến mình ghi đâu mà cứ đứng ở đấy làm cái gì. Việc ở đây không đi làm. Mà cái cô Nhật này nữa là mình mất hẳn 4 triệu. Kiểu này mình phải trả đũa mới được. Mình phải để cái cô Nhật này á, mất gấp 10 lần mình. Mình sẽ không để yên cái vụ này đâu. Tưởng lấy tiền của tôi là dễ à? Cô ấy cứ chờ đấy. Rồi một ngày á, cô sẽ phải cầu xin tôi thôi. Tưởng con này dễ bắt nạt à? Ở đây thì em cũng đã cho người đếm xe các thứ rồi. Nếu bao nhiêu xe thì họ sẽ tự ghi lại. Thì chỉ về đây để kiểm tra kết quả thôi. Bây giờ tại vì họ cứ đào đất như này, cứ đào cái đất mà mình đào trên xuống đi ấy, thì mình cũng không cần kiểm tra sát sao quá đâu. Cái đoạn mà đào vào đến trong cả đi kìa thì mình phải đến đây để chỉ đạo. Cái đất nền nhà này thì em cũng hợp đồng với chủ nhà là sẽ đào sâu vào trong là 20 mét, chiều ngang là 15 mét. Thì em cũng dặn mọi người rồi, mọi người sẽ tự biết làm chị ạ. Bây giờ mình đi sang công trình bên kia đi, công ty cô Vân phải chờ lâu.
chặn nhiều đi, lâu lâu chặn một chuyến cơ, chặn ít thì không đủ nuôi đâu. Chặn thêm nữa, để ra đường thôi. Lúc này nó ăn khỏe lắm. Cô Vân, tôi bảo cô đo ở trong kia mà, cô làm gì đấy? Em đo lại chỗ này, hôm nọ anh đo đến kia chưa? Nhưng mà cô đo kiểu gì này? Đo tít trên này là như nào? Thì em đo từ đấy mấy hôm nữa thì làm cái ngã ba đấy phải rộng tí chứ, để người ta đi quay xe nữa chứ. Quay xe rồi nhưng mà cô đo cái gì ở chỗ này? Thì em đo lại cho chắc, như hôm nọ khi anh đo thì có thấy đúng đâu. Tôi bảo cô vào trong kia đo mà, cái đoạn mà chưa làm xong đấy. Cái đoạn này đo hết rồi, tự nhiên cô đây đo làm gì? Hả? Thì em đo lại đây. Mà dạo này tôi thấy cô làm việc thiếu trách nhiệm lắm nhá. Bảo làm thế này thì lại đi chui ra chỗ kia. Chả hiểu kiểu gì luôn. Trách nhiệm gì, em thấy chỗ nào không được thì em đo thế thôi. Nhưng mà chỗ này tôi đo hết rồi mà. Còn đo lại làm gì? Anh mùi này buồn cười thật đấy nhỉ. Em bảo là em đo lại rồi, anh nói nhiều em lại quên rồi đây. Anh nói ít thôi, nói nhiều em chẳng nhớ gì luôn. Cô làm việc kiểu trẻ con đấy nhỉ? Thôi không nói nhiều với cô nữa. Tôi bảo cô thu thước đi vào trong kia đo. Nhanh lên. Làm việc cứ cật nhả là như nào? Anh ấy, cả con đường dài này là ra trong một mình em làm để hai người ở bên kia xem mỗi cái công trình kia là thế nào. Sao anh không vào đây với em đi sang bên kia đo đi cho nó nhàn, cho nó nhanh. Bây giờ ở đây ấy, em đo thì chỉ có đo để ấy thôi. Đo để chuẩn bị cái đoạn trong kia chuẩn bị vào bản vẽ thôi. Còn cái công trình ngoài kia là đang thi công rồi, bây giờ anh với chị Nhật phải đi kiểm tra sát sao chứ. Có thể bỏ như thế được. Sao được, có ai kéo thước cho em đâu. Tất cả cái đoạn này ấy, cái đoạn này đo xong rồi cho vào bản vẽ hết rồi. Giờ cô còn ra đây đo cái gì?
Thôi đi vào trong kia đi. Đi thì đi, có được đâu mà. Đoạn này ra đến ngoài kia đo xong hết rồi, phải đo đạc gì ở đây đâu. Mà hai người đi trước đi. Hai người đi sau tôi áp lực quá, làm như hai người để theo sát sau tôi ấy. Đi vào đây một đoạn nhé. Có mệt không? Cô Vân, cô làm gì đấy? Đâu em có làm gì đâu. Hả? Tê chân quá nên là em duỗi cái chân cho nó thoải mái thôi mà. Cô duỗi chân thật á? Sao cô Chẳng thế? à, đây là anh hộ em bóp chân luôn đi. Này nhá, đây đang ở công trường nhá. Cô làm trò gì ấy? Hả? Em mỏi chân. Muối thì muối Lúc đốt. nãy cô làm cái hành động gì? Hành động gì đâu. Rõ ràng tôi thấy cô giơ chân lên định đá chị Nhật à? Đâu, làm gì có. Anh buồn cười thật đấy nhở. Tốt nhất là cô đừng mà giở trò gì ấy. Tôi nói trước cô biết đấy. Em biết rồi, em đâu có dám làm gì cô Nhật của anh đâu mà anh cứ đi đi. Thôi đi chị Nhật. Làm như cao quý lắm ý. Phải làm cái gì đâu, làm như đúng rồi ý. Cái mùi này suốt ngày bánh cái cô Nhật. Làm mình bực hết cả mình. Đấy, cái đoạn này là khó khăn nhất này. Bên trên thì bên trên là cũng là đồi cây nhưng mà đồi quế nên là nó giá trị cao hơn. Bên dưới thì lại ruộng của người dân nữa. Nếu mà mình làm không cẩn thận nên đất cũng đá lại trôi xuống ruộng đi thì lúc đấy người dân lại đòi bắt đền ấy. Như kiểu công trình lần trước mình làm cái đường bên kia ấy chị. Công trình bên kia là đấy em quên không được dặn mọi người đổ đất xa cái khu đất ruộng của họ ra, trời mưa lại trôi xuống xong là người dân lại bắt đền mình phải mất thêm một đống tiền nữa. Cô Vân này, cái chỗ này khi nào mà làm ấy, thì cô phải đào bên trên này nhưng mà không được để cho họ đổ đất xuống bên dưới này đâu nhá, nhớ chưa? Vâng. Rồi san lấp lấp cho nó chỗ này thành một cái mặt bằng đi, bằng không để nó trũng như này nữa, trũng như này thì trời mưa nước đọng về đây nó lại trôi hết xuống dưới. Đấy, từ đầu bên kia hất sang đến đầu dốc bên kia nhé. Chỗ này thì san bằng đất ở trên ấy thì lấp xuống đường này thì đỡ được bao nhiêu, mình không phải chở đi xa nữa. Đây cái công trình này bao giờ mới làm đây? Cái công trình này thì em cứ làm việc của em thôi, em cứ đo đạc lên kế hoạch, sau đó là vào bản vẽ các thứ cho anh. Còn khi nào hoàn thành thì anh sẽ cho máy móc về đào. Em không cần phải lo cái chuyện đấy đâu. Em về nó đào mấy lần rồi còn chả thấy động đậy gì. Biết bao giờ mới làm đây. Nhưng mà những cái việc anh dặn em làm em đã làm xong chưa mà cứ còn cằn nhằn thế? Em chả làm, mỗi tội là một mình em làm không được nhanh thôi. Có phải như anh với cô Nhật đâu mà suốt ngày đi theo nhau. Việc gì cũng là một lèo, em đi một mình. Anh với chị Nhật có công việc riêng của ai cũng có công việc riêng của mình. Em anh giao cho em làm mỗi cái việc này thôi mà em không làm được à? Ui, một mình em thì làm đến bao giờ, anh thử nghĩ xem, một mình em kéo thước được à? Không phải Nhưng đâu mà- hai người chứ. Nhưng mà đoạn nào khó thì anh cũng đã hỗ trợ em rồi. Chỉ còn những cái đoạn mà dễ thôi thì anh mới giao lại cho một mình em làm thôi. Để anh còn đi sang anh với chị Nhật đi khảo sát công trình bên kia nữa chứ. Hay là anh đi tuyển thêm một người nữa đi để làm cùng em đi, em một mình kéo thước vất vả quá đi. Cái công việc ấy thì chỉ có cho một người làm thôi. Nếu mà em muốn tuyển thêm người thì chia đôi lương ra nhé. Em một nửa, người kia một nửa nhé. Em có chấp nhận không? Nếu mà được thì
ngay ngày mai anh sẽ đi tuyển thêm một người nữa về hỗ trợ em làm cho nhanh, nếu mà em không làm được ấy. Mà đằng này ấy, cái mùa này nắng nữa lại cho em một mình đi đo nữa. Công trình thì dài, em mà ngất ra đấy thì ai thấy. Đấy, thế nên là anh mới bảo là bây giờ em chia đôi lương đi, xong rồi mai anh đi tuyển thêm một người nữa về làm cùng em. Được không? Nói với anh cũng bằng không. Thế sao lúc nãy cứ đòi tuyển thêm người rồi cần nhiều người hỗ trợ mà. Thì là chia thêm tiền, anh lại chi thêm một khoản là được chứ gì. Không được đâu. Công việc đấy thì bọn anh đã tính hết rồi. Tính cái target các thứ đầy đủ rồi. Công việc của một người trong vòng một ngày phải làm được bằng đấy thì mới đạt công. Bây giờ em vừa làm vừa nghỉ xong rồi em cứ kêu bảo là không làm được. Thế là thế nào? Em thấy hai người ấy toàn đi làm công việc nhàn rỗi rồi, em một mình đi làm vất vả. Không phải nói nhiều đâu. Thế bây giờ em có làm được không? À, Đi anh hộ em đi sang bên kia cái cống kia thiết kế kiểu gì nào. Hôm trước em đi xem rồi, mà em biết làm kiểu gì. vẫn chưa đo xong cái chỗ đấy. Em đo rồi, mà chỗ đấy lầy, em biết đâu. Em làm nào. Ờ, rõ ràng anh giao cho em từ hôm trước bảo là đo đạc chỗ đấy xong để anh còn lên bản vẽ. Chiều nay anh đã lấy số liệu rồi. Em chịu thôi. Thế em đo đến đâu rồi? Em đo đến cái cống đấy, xong là em bỏ đấy. Đoạn trên kia thì em biết đâu làm nào. Cái cống đấy bây giờ anh phải đặt cống về lắp thêm cống thì mới làm được chứ. Chỗ Thì đấy bây nó giờ phải đo lầy. đạc xem là bao nhiêu thì mình biết đường mà đặt cống chứ. Bây giờ em bảo cứ đặt xong rồi biết đặt bao nhiêu cống. À, Thì anh cứ với em đi xem thế nào. Anh em cứ ở không đây bắt mẹ em em không thế làm mẹ. được. Em không Đi làm thế được thì nào. em phải bảo anh chứ. Em không làm được cứ im xong là chả thấy nói năng gì. Anh cứ tưởng là em làm xong rồi. Chưa, anh với em đi xem đi. Thôi, thế mình đi ra bên kia xem rồi. Trời này nắng thật đấy. Anh chờ em với. Để đây xem. Chị biết ạ. Chị quá. Chị đi mẹ. Qua mẹ xong lại đi bắt tiếp. Để bà nghỉ tí đã. Bà vừa đi lấy chuối về. Bà mệt lắm rồi. Nghỉ một lúc đã. Bà nghỉ một lúc bà thái cho chúng mày ăn. Thương chúng mày lắm, mày đói rồi nhưng mà bà mệt quá. Có mỗi cái đoạn này thôi mà cô làm mãi không xong thế hả cô Vân? Nói đến cái đoạn này em lại nhức đầu rồi. Đấy anh xem đi cái khu này đây, có cái khe suối nhỏ từ kia về thì bây giờ mình đặt cống hay làm thế nào? Chỗ này chắc chắn là phải đặt cống rồi. Nếu không thì nước về nó tràn đi đâu được. Cho chảy lên đường gì à? Hỏi thế mà cũng bảo hỏi. Mỗi cái chỗ này thôi mà làm mãi không xong. Anh đã dặn là đo đạc trước cái cống đi. Tại vì cái cống ấy mình còn liên quan đến lấy vật liệu về để còn lắp nữa. Cứ tưởng là xong rồi cơ. Thế cũng chả thấy nói năng gì. Em có được hôm nào gặp anh đâu, hai người cứ hu hi đi tận đâu chứ em có được gặp hai người đâu mà nói chuyện với anh làm gì. Thì Mà cái khu này anh đã bảo em là gửi báo cáo số liệu qua mail cho anh rồi mà. Em ấy làm thì láo, báo cáo thì hay.
Nhưng mà làm gửi như thế thì làm gì chính xác, anh phải đến tận nơi xem chứ. Nhưng mà thế bây giờ anh giao việc cho em để em đi kiểm tra, xong rồi em lại quay ra bảo anh đi đến tận nơi kiểm tra nữa thì thế anh thuê em để làm gì? Anh không đi xem thì đến lúc mà sai sót ở đâu anh lại bảo anh em chịu à? Tôi không nói nhiều nữa. Lấy thước đây. Chị cầm cho em cái này. Cô cầm thước rồi. Đo lại xem chỗ này khoảng tầm bao nhiêu mét. Anh nói chuyện Lui vào đây một tí ơ. Ơ, Đứng đấy làm gì? anh nói chuyện nhẹ nhàng thế không được à? Em cũng là con gái chứ. Anh nói chuyện bình thường đây. Em cầm chắc vào xem nào. Em cầm chắc ở đây. Chị Nhật đây, chị ghi số liệu vào cho em ấy. Chiều rộng là 4 mét. Cống này nào mình sẽ phải lấy máy về đào lên, sau đó là chôn cái ống cống xuống. Mà cô Nhật nữa lấy cây về đây cắm thế nào? Cứ đứng đấy ghi cái gì nhỏ? Cô ấy, cô Vân đấy. Lấy cây về cắm vào đi, cắm vào cái chỗ mà đầu thước ấy đi. Nhanh lên. Anh thiên vị thật đấy. Cô Nhật đứng đấy không có làm cái gì đâu, bảo nhờ cô Nhật một tí mà anh cứ như kiểu muốn bênh vực cô Nhật là thế nào ấy. Anh có bênh đâu. Đặt cẩn thận vào xem nào. Đây em đặt cẩn thận đây. Không cắm được. Mỗi việc cắm cọc vào không cắm được. Vẫn phải nhờ đến anh Mùi à? Cô đi làm cô khoan cơm à? Được. Sao cô Vân nói nhiều nhỉ? Tôi cắm cọc cho chị Nhật mà có cái gì đâu. Kéo căng cái thước ra xem nào. Kéo cẩn thận đi. Cô kéo ra tận chỗ có quế kia đi. Chỗ đấy thì nào mình cũng phải đền bù cho nó giải phóng mặt bằng đến tận đấy cơ mà. Đây, Cô kéo. Nhật còn đứng đấy làm gì, lấy cái gì về cắm ở chỗ anh Mùi đi. Cái này Cắm. không cần cắm ra đây có quế rồi. Đấy, đánh dấu vào chỗ có quế đi. Chỗ này miệng cống bên trên thì phải cho rộng hơn một chút. Đây là 4,5 mét, còn miệng cống bên dưới là 4 mét. Mình còn phải làm cả chỗ loe nữa. Thế cái người này mỗi một cái que ra mà cùng nhau cắm tôi chịu đấy. Cô lại bắt đầu nói rồi đấy. Cô không thể im được một lúc cho tôi yên tĩnh một chút à? Hả? Cắm cái gì đâu mà khó thế không biết. Cô Vân đi ra kia đi. Ra đo cạnh bên kia đi. Đứng đấy làm gì không biết. Ra một tí nữa. Kéo ra tí nữa. Được à? Chưa? Đi ra một chút nữa. Xem nào. Cái gì đấy? Cái gì đấy? Em bị ngã, Nhật, anh cô ấy Vân cứ làm bảo sao đấy? em lùi. Cô lên đây đi. Tôi bảo cô đò trên này mà cô chui đấy làm gì đấy? Hả? Anh ấy, mà cái cô Nhật này nữa. Thấy người ta xong ngã rồi cũng không biết đỡ người ta. Đi lên đây đi. Đi lên. Lên đây đi. Là bên ngã đau hết cả mông. Anh kéo em nào. Anh không thấy Bảo chỗ đo ở này đây à? mà tự nhiên đi chui xuống dưới làm gì? Anh không thấy chỗ này rộng như thế bảo em đứng ở đây đo. Anh bảo là em kéo đến mép này thôi. Để xem rộng bao nhiêu để anh còn tính bao nhiêu cái cống anh còn đặt về chứ. Ngã đau hết cả người. Thế có sao không? Không sao à? Thế thì đổi chỗ đi. Cô Vân ra bên kia đo đi. Thôi Bảo. em ngã đau lắm em không làm nữa đâu. Đau hết một bên đùi rồi. Cô Nhật làm đi. Cô Nhật đứng đấy không cứ bảo em làm. Ngã Bảo đau đó hết có cả mỗi người. tí thôi mà cũng đi chui xuống dưới đấy được. Chị Nhật thì kéo sang bên kia đi để em đo bên này. Chị kéo đi chút nữa. Chị kéo đi một chút nữa. Được rồi, rồi, ok. Cái này một chút nữa, cái kia một chút nữa. Nói như kiểu không có sức ấy nhỉ. Sao anh nói với em không như thế? Này nhá. Em bảo là em mệt, em đau cơ mà. Ra đây ngồi nó bắt đầu phán xét, soi xét mọi người à? Thôi chị Nhật ơi, kệ đi. Chị ghi số liệu vào đi. Chỗ này là 4,5 mét. Được chưa chị? Chị ghi vào chứ, 4,5 mét. Đấy. Đo với chị Nhật cái này có phải nhanh hơn không?
Cái cô Vân chỉ lên chỉ xuống mãi không làm được. Rồi chị kéo sang bên này đi. Làm người ta ngã như thế còn trách người ta nữa. Đấy, thì thế là đúng rồi đấy. Tí nữa về em sẽ cho vào vào sổ kia, sau đó là để làm bản vẽ nữa. Thế cô Vân thế nào rồi? Có đau chỗ nào không? Đau hết cả đùi, ngã cột xuống kia. Có đau thật không đấy? Thật thật, em đưa anh làm gì? Nhưng mà tự nhiên em đi xuống đấy làm gì? Tự nhiên là anh bảo em lùi chứ. Anh bảo em là đo đến cái mép này thôi, em đi xuống dưới đấy làm gì? Lúc kia ngã nhanh chứ, em làm sao biết được. Em ngã. Anh cứ tưởng là em tự đi xuống đấy cơ. Anh nói chuyện hay thật đấy nhở. Thế lúc kia mắt anh nhìn đâu? Anh đang nhìn thước mà anh có để ý đâu. Anh tưởng là em đi xuống đấy làm gì. Hai đứa đang kéo thước mà anh chả nhìn bên em, anh cứ bảo em lùi, em chẳng ngã vào đấy. Em ngã đau như gì anh chả hỏi hơn em một câu. Nhưng mà cô nhận ngã xem anh còn chẳng bế lên đi còn. Nhưng mà em có sao đâu. Chỉ Nhật ngã bị đau thì anh mới bế chứ. Em ngã có làm sao đâu. Chả có thấy đau tí nào đâu, vẫn thế đi lên bình thường ấy. Mà anh bảo em là đo ở trên mép đấy mà em đi em không nhìn à? Em chả nhìn mà cái chỗ kia nó đất lở xuống thì nó cứ kiểu gì ấy, dám ngã một phát trả xuống dưới kìa. Em lộn mấy vòng em có nhìn thấy đâu. Làm có mỗi tí việc thôi mà cũng ngã lên ngã xuống. Thế thì làm được cái gì? Nói với anh cũng bằng thừa ấy. Lần sau em làm phải để ý rồi chứ. Bây giờ ngã thế lỡ đâu em bị làm sao thì ai làm việc thay em. Giờ này còn quan trọng công việc gì nữa. Lần sau làm việc phải cẩn thận vào. Mà hôm nay em chả có tâm trạng làm việc đâu, anh đừng có hỏi nhiều nữa. Sao không có tâm trạng làm việc? Đi làm thì phải làm chứ. Hay không có tâm trạng thì thôi à? Buồn thì thôi, còn vui thì làm à? Sáng sớm đã phải đi đóng phạt thì hết 4 triệu rồi. Cái đấy là tại em đấy chứ. Em còn đổ cho ai nữa? Tự nhiên mất tiền oan cũng tại hai người đấy chứ. Em còn bảo mình oan á? Thế hôm đấy em không thuê cái người kia đi đập bí của chị Nhật thì làm sao có chuyện này? Có mấy quả bí thôi mà anh làm như to lớn lắm ý. Đằng này anh còn lôi em lên công an nữa. Lúc đấy anh cũng phải nói đỡ em một tí chứ. Đằng này anh còn thêm dầu vào lửa, còn bảo là cho hình phạt cao nhất cơ. Mà cái anh công an đấy cũng là chồng cũ của cô Nhật. Kiểu hai ba người thông đồng với nhau phải không? Chứ làm gì đến hẳn 4 triệu thế? Cái đấy là còn nhẹ đấy. Bây giờ em sai đến đâu thì xử đến đấy thôi chứ. Em còn thắc mắc cái gì nữa? Em đừng có nói lung tung nhá. Em có tin là anh nói như vậy với anh công an kia để cho anh Hằng cho em lên đồn một lần nữa. Tất cả là tại em mà ra, bây giờ em còn đổ tội cho ai nữa? Bây giờ gọi em chả đi đâu. Em gì mà đi ra đấy để nộp phạt à? Tại em làm sai nên em mới phải lên đấy. Thế tự nhiên người ta gọi là em lên đấy à? Hôm qua em mà biết nộp phạt nhiều này á, em chả đi đâu. Kệ. Em mà không lên á, công an đến tận nhà em mời em lên luôn. Em chả lên đâu. Mấy quả bí thôi mà. Có làm cái việc gì để phạm tội to lớn đâu mà. Thế thì em cứ thử thêm một lần nữa xem hậu quả của em gánh chịu như thế nào. Em ngu gì mà đi thử một lần nữa à? Đấy. Hôm đấy em cũng chỉ thuê cái thằng kia để đi cảnh cáo hai người thôi. À cũng tại cái thằng kia đấy, em bảo là ra kia nói vừa vừa thôi. Anh ngờ nó là đập phá đồ. Nó làm mạnh quá. Em còn chưa đi tìm nó để tính sổ đấy. Thế không phải là em bảo nó làm như thế à? Đâu. Em còn bắt đầu ngụy biện rồi đấy. Thôi rồi, chuyện này không nói nữa. Cô Vân đi theo tôi đi vào kiểm tra, vào đo cái đoạn đường tiếp theo đi. Không, em không đi đâu. Anh không thấy em vừa bị ngã đau hết cả người đây này. Dạ, chị á? Thôi, nếu thế thì cô Vân không đi thì thôi, chị cứ ở đây ngồi với cô Vân đi. Rồi em đi vào trong kiểm tra xem thế nào. Để tí chiều em bố trí người lên đo cũng được. Thế chị ở đây ngồi cho em chút nhé.
À cô Vân nhá, cô không được làm gì chị Nhật đâu nhá. Tôi đi một tí rồi tôi quay lại đấy. Em đâu dám làm gì cô Nhật của anh đâu mà. Cô mà làm gì chị Nhật lăn tôi quay lại đừng có trách tôi. Khiếp nhở. Cái cô Nhật này anh Mùi bảo vệ khiếp quá nhở. Làm như kho báu ấy, cứ sợ tôi ăn thịt cô không bằng ấy. Cô to như trâu, ai dám làm gì cô. Mà mấy quả bí của cô ấy làm như to lắm ấy nhở. Một quả 3.000 hay 4.000 gì đấy thôi. Thế mà phạt của tôi hẳn 4 triệu tiền. 4 triệu đấy cô đi bán bí cả đời cũng không lấy được về đâu ấy. Mấy quả bí đấy nó có hỏng gì đâu, có xước chỗ nào đâu, vẫn lấy về ăn bình thường đấy. Đằng này đi báo công an để người ta gọi tôi đi ra đồn kia phạt tiền. Mà cái anh công an đấy cũng là chồng cũ của cô thôi mà. Chắc mọi người thông đồng với nhau rồi gì. Hôm qua tôi không có mặt ở đấy trước, lúc tôi đến đấy thì mọi người đến trước rồi. Kiểu gì mấy người chả thông đồng với nhau. Mà tháng này cô phải lấy tiền bù vào đấy đấy. 4 triệu cơ mà. Tôi làm gì tôi có tiền trả. Tôi phải nuôi em gái ăn hỏng nữa chứ, có phải là tiền thừa đâu. Muốn phạt thế nào thì phạt à? Cô không nghe thấy tôi nói gì à? Tháng này nhá cô nhá, phải lấy tiền lương của cô về trả cho tôi đi. Cứ mấy quả bí thôi mà, làm như to lắm ý. Cô tưởng đớp của tôi dễ lắm à? Không phải bao nhiêu mồ hôi công sức của tôi mới làm ra được bằng đấy chứ. Hôm đấy tôi vào ở đấy mấy quả bí của cô tôi còn nhặt đi vứt hết đấy. Còn cô còn không đem được về nhà ăn đấy. Chẳng qua cái thằng cò đấy nó không biết thôi. Nó còn để đấy cho cô cầm về. Đến chỗ này thì tuy rằng hơi cao một chút nhưng mà chắc không phải đào nhiều đâu. Cái đoạn này thì vẫn phải đào tà đi xuống nhưng mà bên dưới này mình có thể đổ đất được, không phải chuyển đất đi đâu nhiều, cũng đỡ hơn là làm ở ngoài kia. Cái đoạn này đi vào trong kia thì còn một đoạn nữa mà thôi. Bây giờ thì làm như này chắc cũng dễ hơn rồi, tại vì đợt trước người dân người ta cũng đào đường để đi lại, may quá. Thế thì mình đỡ được một khoản. Cứ để chiều sắp xếp người lên đo đạc lại như vậy. Cô đây cứ liệu hồn đấy. Hôm qua tôi nghĩ là anh Mùi sẽ bênh tôi chứ. Đằng này anh Mùi đứng đấy ngồi đấy dửng dưng nhìn, không bênh tôi một câu nào. Đằng này còn thêm dầu vào lửa nữa chứ. Còn bảo là cho tôi hình phạt cao nhất cơ. Chắc là cô là người vui mừng lắm đấy nhỉ. Tôi là thấy bức xúc lắm rồi đấy. Cô ơi, hôm nào mà thấy anh Mùi của tôi đi đến gần đấy, hoặc là đi nhà cô chẳng hạn, cô nói giúp tôi đi. Đằng này cũng cùng một ruột với nhau thì tôi bực mình lắm đấy. Cô tưởng là tôi nộp phạt như thế là mấy người được lòng lắm à? Tôi không để mấy người yên đâu. Cô cứ liều hồn đấy nhá. Chuyện này tôi không bỏ qua dễ dàng như thế đâu. Cô tưởng tôi là người dễ bị bắt nạt à? Cái gì cô Vân? Cô nói cái gì? Có gì đâu, em đang kể chuyện cho cô Nhật nghe mà. Kể chuyện gì đấy? Kể chuyện gì mà sao to tiếng với chị Nhật đấy? Em đang kể chuyện công trình thôi mà. À chị Nhật, cô Vân nói cái gì với chị đấy? Cô Vân đang trách chị chuyện hôm qua hay là sao đấy? Đâu, em đâu có dám trách đâu. Tôi nói với cô như thế nào rồi? À, tôi đi vào trong kiểm tra này một chút, ở ngoài này rồi cô bắt đầu trách chị Nhật luôn à? À, Em đâu có dám trách đâu. Đâu có dám trách cô Nhật của anh đâu. nói với cô cứ như kiểu nước đổ lá khoai ấy. Nói chả thế để ý vào đầu gì. Cái chuyện hôm qua đấy tất cả là tại cô mà ra, bây giờ cô còn trách chị Nhật à?
Em bảo em không dám trách rồi, em chỉ đang kể chuyện thôi, kể chuyện công trình ấy, lắp cống này xong rồi đi đường bên kia ở trên kia chắc cũng phải lắp một cái cống nữa. Có cái gì đâu mà. Tôi không bị điếc đâu nhá. Ở xa kia tôi đã nghe thấy cô nói to tiếng với chị Nhật rồi. Mà thôi, bây giờ cũng muộn rồi. Lát nữa tôi sẽ sắp xếp người lên hỗ trợ cô đo đạc tiếp. Bây giờ đi về đi. Bây giờ đi về đi. Anh người về trước đi. Anh Mùi, anh dắt em với nào, em đau hết cả chân. Thôi cô tự đi đi. Đi được thì tự đi đi. Bắt gì. Anh dắt em tí cũng được à? Thầy vẫn đi bình thường này. Có làm sao đâu mà phải dắt. Anh thấy em không đuổi kịp mọi người đây không biết à? Em bảo em đi trước em không đi, em cứ đòi đi sau không, bây giờ lại bảo đuổi không kịp. Tại em chứ. À chị Nhật này. Trời nóng này chị có thấy khát không? Hay là mình đi uống nước đi? Cô Vân có muốn đi uống nước cùng bọn tôi không? Thôi thấy người khác đi thì em không đi được. Vài lần thấy thích đi uống nước lắm mà. Hôm Hôm nay được mời lại không thích đi à? hôm nay em giận rồi, đi đâu. Thế thì kệ cô thôi. Thế tôi với chị Nhật tự đi. Nhưng mà không được, em phải đi theo hai người. Đâu em cũng phải đi. Không để hai người đi riêng à? Tùy em thôi, nếu mà em muốn đi thì đi cùng mọi người. Còn không thì em cứ đi về thôi. Để hai người đi với nhau. Qua. Đi vào quán này đi. Ôi, tôi cho cháu 3 chai nước nữa. Ok. Nước gì đây? Chị ngồi đi. Cho cháu để cháu tự lấy. Cho xem uống nước gì đấy đi. Vâng. Ăn ti của bà hả má? Đó nó bị ra bệnh này. Đây, đây. Em biết là chị thích uống trà xanh không độ nên là em lấy cái này cho chị. Mời cho chị. Đưa cho em với. Em rót của em với. Em không biết bạn à? Em mở đi. Anh rót cho chị đẹp đi. Chứ trời nóng này uống trà xanh không độ này mát lắm đấy. Chị uống đi. Trời nắng này thì mọi người làm vất vả rồi. Cô Vân thấy thế nào rồi? Em vẫn thế, đã khỏi đâu. Anh thấy em vẫn bình thường mà em bị đau chỗ nào? Anh thấy em ngã xuống kia mà bảo em vẫn bình thường. Anh có nhìn thấy đâu, anh có biết là em ngã hay làm sao đâu. Em Quay ngã, ra đã thấy em ở dưới đây rồi. em ngã lộn mấy vòng rồi. Mà thôi, em uống nước đi. Chị uống nước đi. Mát thật đấy. Cô Vân này, tí nữa uống nước xong thì cô tự đi xe cô về nhá. Tôi đưa chị Nhật về. Xong rồi lát nữa tôi sắp xếp cho người ta hỗ trợ cô đo nốt cái đoạn kia cho xong đi. Nhá. Vâng. Cái cô Nhật này đi bộ về cũng được thôi mà. Sao anh suốt ngày đưa cô Nhật này về thế? Bây giờ hay là em tự đi bộ về đi. Sao lại bắt chị Nhật đi bộ về?
Em thì có bao giờ dám nhờ anh đâu mà. Kiểu gì em chả đi bộ về. Thôi không nói nhiều nữa, uống nước đi xong rồi lát nữa em tự đi về đi. Nhật uống nước xong rồi lát em đưa chị về. Xong rồi tí nữa em cùng chị đi ra xem lại cái công trình mới kia. Cô Vân nhá, chiều vẫn cứ đo đạc nốt cái đường kia nhá. Đo đạc lấy hết số liệu cho tôi đi xong rồi để tôi còn vào bản vẽ nữa. Không thì chiều anh với em đi đo đi, một mình sao đo đường, kéo thước dài cơ mà. Không được đâu, một mình cô đi tôi sẽ bố trí người theo cô. Thế thì còn được. Chứ bảo một mình em đi đo sao đo được.